tai nạn giao thông đã cướp đi sinh mạng của chồng chị Loan khi con trai chị mới 7 tuổi. Chồng chị là con trai một, và con trai chị Loan chính là cháu đích tôn duy nhất của cả hai bên gia đình nội ngoại. Sau vụ tai nạn giao thông cướp đi mạng sống của chồng chị, cả gia đình chị bàng hoàng. Bố chồng chị đang bị bệnh tim. Ông đã không chịu nổi cú sốc và đã qua đời ngay sau đó. Trong kinh chuyển pháp luân của Đức Bụt Sakyamuni, bộ kinh đầu tiên sau khi Bụt thành đạo chính là kinh Tứ Diệu Đế và Bát Chánh Đạo. Đức Bụt đã nói về nỗi khổ đau của con người. Con người ai cũng phải trải qua khổ đau, nhưng nỗi đau lớn và dồn dập đến với chị Loan thì thật là khủng khiếp. Quá sức chịu đựng của một người phụ nữ nhỏ bé như chị. Cả chị và con trai chị đều bị rơi vào trầm cảm. Nhưng rồi ai cũng né tránh, chạy trốn với ý nghĩ không muốn cho người khác khổ đau thêm vì mình. Chị Loan đã tìm đến các phương pháp để chữa bệnh cho con và cho mình, nhưng không thành. Chị và con trai cứ vật vã với căn bệnh trầm cảm đó gần 10 năm. Cho đến khi chị tìm đến với thiền sư Thích Nhất Hạnh và phương pháp thực tập của pháp môn Làng Mai, chị mới bừng sáng niềm vui, niềm hy vọng rằng sẽ tự chữa khỏi bệnh cho mình rồi quay về chữa bệnh cho con trai. Nhưng số phận thật trớ trêu với chị. Chị đã không kịp quay về cứu con trai mình. Nỗi đau chồng cao chất ngất ụp xuống chị một lần nữa. Và thực ra thì lúc đấy con về mặt Phật pháp thì con chưa được như bây giờ. Và cái động lực mà mình có thể thực tập để làm sao cho con mình nó bớt khổ, và để cho gia đình nó có sự bình an. Nhưng thực sự là cái sự ra đi của con trai con nó cũng có những cái mầu nhiệm, nó rất là mầu nhiệm. Nó không phải là con này, nếu mà những cái đơn giản thì nó đi rất là an lành. Và cái mặt mũi rất là tươi tỉnh, nó nghe nhạc. Ở trong nhà thôi, cháu ở trong phòng. Cháu lúc đấy thì không có ai ở nhà, và nó nhảy từ tầng 31 xuống tầng. Và khi mà cháu ra đi, mọi người cứ nghĩ rằng là gần như bố mẹ con, bà nội của cháu và những người khác trong gia đình gần như không thể chịu vượt qua được cái nỗi đau đó. Con tưởng là lúc đó ông đi lên huyện áp cao, bà nội thì lao ra đường. Lúc con về thì đã đưa cháu vào bệnh viện, và cháu con thay quần áo tắm rửa cho cháu thì trên cả người không hề có một vết máu, nguyên vẹn, không có một vết xây xác, không có gãy cái thứ gì hết. Nó có một vết rách nhỏ xíu ở đây, không có một vết máu toét máu gì. Và điều đấy là cái điều mà con thấy rất là mầu nhiệm, và nó an ủi con rất là nhiều. Nó mặc quần áo, xong nó lấy tai nghe, nó đeo MP3 nghe nhạc. Nhưng mà và cái điều đấy là cái điều mà khiến cho con thấy được an ủi rất là nhiều. Là khi mà con gặp cháu thì người nó hoàn toàn an lành, không có một vết máu, không có một vết xây xác, không có cái gì hết luôn á. Tầng 31. Vâng, rất là, và cái điều đấy là cái điều mà nếu mà có thì chắc là con cũng sẽ rất là bị ảnh. Và cái điều đấy con thấy rất là mầu nhiệm, nó cực kỳ mầu nhiệm. Nó hoàn toàn giống như là mọi người là giống rất là thản nhiên á. Tại vì nghe nhạc này,
đeo tai nghe nhạc, rồi rất là nhiều quá. vâng, nhưng mà Bởi vì người cái tác động vật lý nói gì thì nói. vâng, cái tác động vật lý 31 này. hoàn toàn ăn từ rất là thành như vậy. Có lẽ là Bụt vị Bồ Tát cũng nâng đỡ, cũng có cái sự nâng đỡ. Cháu đi tháng 5 năm 2019, tức là sau nửa năm con biết đến pháp môn. Chỉ có điều cái sự khác nhau giữa cái khi mà chồng con đi và cháu cũng đã đi, đối với con nó có sự khác biệt rất là lớn. Với cái lúc mà chồng con đi thì con không có một cái con đường, cho nên mình không vượt qua được cái nỗi đau đó, mình không nhìn nhận được cái nguồn gốc của cái việc đó, mình không thừa nhận cái chuyện đó, cái nỗi đau đó, và mình làm cho cả gia đình chìm đắm trong một cái nỗi đau khổ mà không giải thoát được. Nhưng khi cháu ra đi á, mọi người nói rằng có thể cháu ra đi là đối với con thì nó có thể còn đau lớn hơn là cháu mới ra đi. Và sau đấy con được sư cô chân không, và sư ông, lúc đó sư ông vẫn còn, sư ông vẫn còn đó, và sư ông gửi cho con cái tình thương rất là lớn. Sư cô gọi con vào Huế và con được đảnh lễ sư ông. Mặc dù không ai nói với sư ông là có chuyện đó, và con cũng lúc đấy con cũng nghĩ rằng là con không nên, sư ông đang rất là ốm, con không nên mang cái năng lượng rất là đau thương đấy đến gần sư ông, nó ảnh hưởng đến sư ông. Lúc đấy con rất là ngây thơ, vì tình thương của sư ông rất là lớn, mình không thể ảnh hưởng gì này. Nhưng mà sư ông cảm được cái nỗi đau của con, và sư ông đi ra của con không có xin. Sư ông ở trong phòng, sư ông không nghe thấy, sư ông không nhìn thấy, nhưng sư ông cảm được cái năng lượng. Và con ngồi ở đó, và sư ông đi ra, và sư ông ra hiệu cho các thầy thị giả đẩy xe đến trước mặt con. Và sư ông vẫy tay cho con đến gần, và sư ông kêu con quỳ xuống và dọa đầu con. Và sư ông dẫn con đi thiền hành. Thì lúc đó con cũng, thực ra lúc đó con cũng chưa biết nhiều về sư ông. Cái tình yêu của con đối với sư ông nó không như bây giờ. Nó vẫn là một cái, lúc đó nó cũng chỉ ở dừng lại ở đấy là một vị đạo sư mà đưa ra một cái pháp môn, con thực tập theo. Con chưa có cái sự kết nối với sư ông lúc đó. Thế nhưng mà cái tình thương của sư ông nó rất là đặc biệt. Bởi vì sau đấy khi mà con về nhà ấy, thì con thấy người nó rất là nhẹ, và nó empty. Mình cảm thấy cái sự empty ở bên trong, nó rất là đặc biệt. Và về sau này phải đến 2 năm sau, con mới ngộ ra được là hôm đấy sư ông trao truyền cho con cái pháp gì. Vì con cứ thực tập thôi, con được cái nó rất là nghe lời. Tức là bảo đi thì đi, bảo ăn thì bảo ăn, bảo ngồi thì ngồi. Thì và tại vì là con cứ đi miết như thế à. Suốt những 5 tháng đó là con, một ngày con đi đến 1-2 tiếng. Con đi thiền hành ở trong công viên. Và tự nhiên con thấy nó nhẹ, và nó thấy rất là nhiều điều. Và cho đến, tức là cách đây lúc sư ông gần đi, và khi mà con thực tập như vậy thì cái tình yêu của con đối với sư ông nó càng lớn dần lên. Nó không phải là tình yêu đối với một sự kính trọng đối với một vị đạo sư bình thường, mà là một cái sự thân thiết, nó cái sự kết nối. Và cho đến một ngày con ngồi thiền thì con mới ngộ ra một điều là sư ông đã trao truyền cho con pháp môn thiền hành. Bởi vì sư ông dẫn, sau đây sư ông dẫn con đi,
và chỉ mình con thôi. Hôm đấy không có đại chúng gì hết, tức là lúc mà sư ông đi ra là có một mình con luôn á. Và sư ông dẫn con đi thiền hành quanh chùa Từ Hiếu. Con hiểu ra rằng là khi mà mình có cái nỗi đau mình rất là lớn, mình không thể ngồi an được đâu, không thể ngồi được, ngồi mình sẽ không yên. Và cái thiền hành nó là một cái pháp môn rất là mầu nhiệm để mình cho cái nỗi đau của mình nó xuống với đất mẹ. Khi mình đi thì mình sẽ an hơn. Như cái lúc mà thực hành ấy, thì mình cũng không có hiểu được, mình chỉ nghe lời thôi. Nhưng mà sau mấy năm thì con mới ngộ ra bảo cái pháp môn mà sư ông đặc biệt trao truyền cho con là thiền hành. Bởi vì chỉ có thiền hành, con đi thì con mới chuyển hóa được cái nỗi đau đó, mang lại. Bây giờ thì 3 người già trong nhà đã đỡ chưa? Yên chưa? Cái sự mầu nhiệm nó diễn ra ngay lập tức, chứ không phải là đến bây giờ. Chắc nó chỉ khoảng được 2 tuần thôi là mọi người đã an rồi. Tức là nó an ngay cả lúc mà làm làng tang lễ đúng cơ. Tức là đến ngày thứ 2 khi cháu ấy thì tăng thân đã đến, và bản thân con cũng rất là an. Ngày đầu tiên thì con không được an như vậy, nhưng đến ngày thứ 2 thì con bắt đầu thở và tăng thân đến và ôm ấp. Và những ngày đó tăng thân đến thì cụ thể là tăng thân làm những cái gì? Tăng thân chỉ đến chia buồn. Một ngày con nói chuyện với 2 cụ nhà con, hỏi rất là đơn giản thôi. Đến ngày tang lễ thì cũng đến để viếng và không ấy. Nhưng cái chính ấy, là mọi người có đó, và con cái sự nương tựa, con có sự nương tựa vào tăng thân. Cái năng lượng đó nó qua con và nó làm cho cái không khí trong gia đình là rất là vững chãi, rất là an lạc. Đương nhiên thì ví dụ đối với những ngày già thì mình phải có phương tiện một chút, không phải là cũng phải có cái phần tâm linh một chút, tức là mình có. Và sau đấy đến tháng 8, tức là 3 tháng sau thì con đưa 2 bà đi sang làm Mai Thái 1 tuần. Và đến Việt Nam thì có một số khóa tu cho gia đình, con cũng đưa các bà đi. Và thì đương nhiên là đối với người già ấy, thì cái việc mà giác ngộ pháp môn hoặc là thực hành theo pháp môn nó không phải dễ như người trẻ. Thế nhưng mà cái sự an của con đó, khi mà con thở, có sự có mặt của con thực sự có mặt ở trong gia đình ấy, thì cái không khí nó khác. Và khi mọi người, kể cả những người mà không thực hiện vào, thì hồi xưa mọi người bảo là rất là nhiều năm trong gia đình nhà con nó có cái không khí rất là bi thương ấy. Nhưng mà khi mà đến nhà con ấy, sau khi cho mất xong, mọi người không có cảm thấy cái năng lượng rất là bi, rất là đau thương như thế. Cho nên là ba cụ và cả các em của con nữa. Em con có 2 đứa em gái thì chúng nó cũng không có lập gia đình, thành ra là như con trai của con thì cũng là con của chúng nó, đều ở cùng với nhau. Thành ra là cái sự vững chãi, cái sự an của con nó làm cho cái không khí gia đình rất là mọi người rất là chấp nhận được cái điều đó, và mọi người không sợ hãi, không sợ hãi cái điều đó. Này thì và thế thôi, thì từ đấy thì con cứ tiếp tục thực tập thôi. Thì dần dần mình cứ thực tập nhiều, mình thở, mình đi, mình nghe pháp thoại, mình nương tựa tăng thân, thì có những cái năng lượng nó sẽ nâng đỡ, và mình nhìn thấy ra nhiều thứ. Đầu tiên thì rất là đơn giản, mình nghĩ rằng là mình tu, mình thực tập cho con, chuyển hóa cho con mình, cho gia đình, cho dòng họ. Thế dần dần thì mình thấy ra được học thêm những cái giáo lý
giáo lý về vô thường, về vô ngã, về duyên sinh, về không sinh không diệt, thì mình thấy ra rất là nhiều thứ. Thì nó càng tiếp, nó có cái giống như có cái giáo lý thì nó yểm trợ cho cái sự thực tập của mình, của con nó được vững chãi hơn, nó sâu hơn. Thì dần dần thì con cũng không nghĩ rằng là mình tập được cho con mình nữa, mà mình thấy nó ở trong mình rồi. Cái sự an lạc của mình nó cái sự ấy, và sự an lạc của con, cái sự vững chãi của con, nó cũng, bố mẹ con cũng như vậy. Các cụ cũng không cần thực tập gì con cứ dần có đó. Thì cái cuộc sống trong nhà nó rất là an lạc, nó rất an lạc. Các cụ vẫn vui sống, vẫn tập thể dục hàng ngày, không có cái sự áp lực, không có cái thì con thấy là cái nhờ pháp môn mà sư ông dạy làm đấy, tức là mình cái sự an lạc của mình đó, là cái sự an lạc của ông bà, cha mẹ, tổ tiên, của con cháu, cho mình, và con thấy cái điều đấy rất là đúng đối với con. Vừa rồi đi bên làng 5 tháng thì Loan về là thì có một cái gì mới hơn trước khi đi không? Cái sự ở trong làng á, nó có một cái rất là mầu nhiệm, là cái năng lượng tập thể, cái năng lượng của đại chúng và cái năng lượng của sư ông vẫn còn đó. Thành ra là cái sự thực tập chánh niệm của mình nó dễ hơn. As a way to shut down. Leave your compassion for yourself. Ở nhà thì cũng phải cố gắng chút xíu, đôi khi cũng lười hoặc là ấy. Thế nhưng ở kia thì cái sự thực tập nó dễ dàng hơn. Có một thầy nói với con rằng là sư ông có dạy là đến bên làng á thì giống như mua một cái vé xe lửa, lên tàu rồi không cần làm gì cả, xe lửa tự đưa mình đi. Và đấy là cái năng lượng ở làng. Nó nói gì thì nói, khi mà thực tập thì nó cần phải có cái sự miên mật nữa. Nó có cái sự miên mật. Thì hai cái điều mà con học được rất là, thực ra thì nó củng cố hơn, nó chứng nghiệm hơn cái sự thực tập của con, là cái có bùn với có sen, nhưng mà cũng có sen thì dạy là có bùn. Con thấy rằng là cái sự khổ đau của mình á, nó cũng là cái mà giúp cho mình có cái điều kiện để mình nhìn rõ hơn về bản thân và về cái sự giác ngộ hơn về cái sự khổ. Nếu mà con không có cái sự khổ đau đó thì chắc con vẫn có chìm đắm ở trong đó. Nhưng mà cái quan trọng nhất là mình phải có cái pháp môn. Con đã có một lần đau khổ nhưng con không vượt qua được vì không có pháp môn. Mà mình cứ ở mãi trong bùn, mình mãi mà bùn mà mình không có thành sen. Nhưng chắc là cũng chưa đủ vì là lúc đấy mình có chưa đủ cái điều kiện để học, để đến được với pháp môn. Thì như các sư thì trước khi đến làng thì con nghĩ rằng là bản thân con nghĩ là mình chắc là cũng chuyển hóa được cái nỗi đau cũng khá. The Dharma and the Sangha, to whom we bow in gratitude. Mọi người thì cũng bảo, cũng cứ khen con, được khen nhiều lắm, là mình thực tập giỏi, mình thế nọ thế kia. Thế nhưng mà thực ra thì khi có cái điều kiện ở trong làng, mình rất là ngồi yên và mình thực tập, thường xuyên mình thực tập quay về với hơi thở chánh niệm, với cái giây phút hiện tại, thì mình nhìn rõ hơn, con nhìn rõ hơn, con thấy là cái nỗi đau nó có thể
yên một chút xíu, Trộn đấy. nhưng mà nó chưa phải là thực sự chuyển hóa, bởi vì mình chưa nhìn thấy được cái nguyên nhân của cái khổ đau đó. Cái nguyên nhân trước khi vào làng á, thì con có lẽ là con tu, mặc dù là mình cũng thờ đó, mình cũng đi đó, mình cũng quán chiếu đó, nhưng con dùng cái trí năng rất là nhiều. Vì đi làm nhiều mà, mình được dạy học làm cho Tây nhiều, hay gọi là critical thinking, để tư duy gọi là tư duy nhỉ, tư duy có chiều sâu, critical thinking, con không biết dịch ra tiếng Việt là gì, nhưng mà tóm lại là cứ phải cái này, đào sâu suy nghĩ rất là nhiều về cái này. Cho nên mình khi mà mình tu á, nó có cái thói quen đó, thì mình lại đào sâu, mình nhìn vào cái nỗi khổ đau của mình, cái nguồn gốc khổ đau của mình bằng cái não của mình, bằng cái não của mình. Để mình nguyên nhân để nó thấy giống như kiểu tất cả mọi thứ thì thực ra về mặt lý thuyết nó như nhau, nhưng cái sự cảm của mình nó sẽ rất là khác nhau. Mình nói rằng là mình quán chiếu một bông hoa thì mình nhìn thấy cái bông hoa đó nó có đất, có nước, có gió, có lửa, có chị Châu thổ ở đây, nó cũng nằm lên bông hoa, đều là trong sách và nó in vào trong này. Và khi mình nhìn, bắt đầu cái não của mình nó bắt đầu nó hoạt động working và nó phân tích cái bông hoa này ra những cái yếu tố đó. Vậy mình thấy cũng đúng và mình cũng an. Nhưng cái an này nó ở trên mặt. Chưa xong. Cho nên khi mà con sang đó thì các sư cô có đúng là phải có một cái thời gian rất là dài. Khi mà thực tập lâu rồi á, thì sẽ đến một cái lúc, bởi vì đầu tiên mình nhập môn là thở, là đi, là chánh niệm, nhưng đến lúc con cần ý chỉ sư. Để bụt thở, để bụt đi, mình khỏi thở, mình khỏi đi, khỏi đi. Bụt đang thở, bụt đang đi, mình được thở, mình được đi, được đi. Bụt là thở, bụt là đi,